Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái công thức làm bánh đúc mặn miền Tây nè. Bánh đúc mặn với nước cốt dừa, béo ngậy và bí quyết giúp cho bánh của mình nó mềm dẻo. Phần bột mình để ăn qua ngày vẫn ngon luôn, không có bị cứng, rất là dễ làm. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 500g bột gạo, một gói bột gạo vậy nè. Thì mình dùng cái là bột gạo làm bánh bò này, gói 500g, các bạn dùng loại nào cũng được. Bên đây là 200g bột năng nha, hay còn gọi là bột mì tinh á. Thêm một muỗng cà phê muối nữa cho bánh nó đậm đà. Mình dùng trước ở đây là 1 lít nước cốt dừa nè, nước cốt càng béo thì bánh càng ngon. Sẽ pha bột luôn ha, các bạn sẽ cho hết gói bột gạo vô trong thau. 200g bột năng, nếu lường bằng chén mỗi một chén là 150g á. Thêm muối vô luôn. Mình trộn sơ cái nha, rồi cho hết 1 lít nước cốt dừa này vô. Phần nước cốt dừa này mình pha trước 1 lít, rồi một chút nữa mình pha thêm. Các bạn sẽ trộn đều lên để cho bột nó dễ hòa tan á. Nếu mà chọn cái loại bột gạo lọc á thì cái bánh của mình nó sẽ dai mà dai mềm ngon. Còn các bạn không có được cái bột gạo lọc này á thì mình dùng cái tinh bột gạo mịn cũng được nữa, không sao hết nha. Trộn đều cho phần bột nó hòa tan kỹ, xong rồi mình sẽ cho tiếp cái phần nước cốt dừa vô thêm. Mình sẽ thêm vào đây thêm 600ml nước cốt dừa nữa nha, là tổng cộng hồi nãy giờ mình là dùng 1,6 lít nước cốt dừa đó. Mình dùng từ 2 trái dừa khô là khoảng 700g dừa nạo á. Trộn cho nó hòa tan xong thì mình để khoảng 10 phút cho bột nó nghỉ á, cho nó nở trước một chút xíu. Sau đó thì mình sẽ múc vào trong đây 2 cái giá bột. Mình lấy trùng phần bột giúp cho bột của mình nó mềm. Rồi mình thêm vào đây 500ml nước lọc nữa ha. Tổng lượng nước mình dùng là 2,1 lít với 700g bột. Các bạn sẽ bắt lên trên bếp, mình khuấy với lửa vừa cho phần bột của mình nó sọt lại từ từ á. Cái bước lấy trùng này giúp cho bánh của mình nó mềm dai và nó mịn màng. Chút nữa mình đổ bột vào nó cũng đặc ngon nữa. Khuấy chút xíu bột nó sẽ sọt lại vậy nè, cũng dễ lắm. Rồi trong lúc bột còn nóng các bạn sẽ cho hết vào trong thau nha, giúp cho cái phần bột ở trong thau nó nhanh nở. Và nếu không có thời gian để cho bột nghỉ thì các bạn áp dụng cách này, mình có thể đổ bánh được liền luôn, không có cần phải để bột nghỉ luôn á. Quét qua hết xong rồi mình khuấy đều lên nha. Cái phần bột này nó sẽ nóng, giúp cho cái phần bột và nước ở trong thau nó hòa tan thì nó tạo thêm cái độ sệt. Đây mình khuấy cho nó tan xong thì mình thấy nó sệt sệt vậy nè. Để kỹ hơn các bạn sẽ lọc nó qua cái rây. Thì phần bột mà nó còn hơi lợn cợn nó sẽ tan đều. Mình lọc qua rây vậy nè, xong rồi một chút nữa mình gót bột vô mình hấp luôn. Mình hấp trước một cái khuôn 22 ha, nhớ quét sơn lớp dầu. Hấp cho khuôn nó nóng lên. Bánh này thì mình đổ lớp, mình sẽ chia ra làm 3 lớp cho một khuôn bánh. Các bạn cứ chia đều ra nha. Thì mình sẽ hấp khoảng 7 phút với một lớp này. Sau 7 phút thì các bạn cho tiếp cái lớp kế lên. Thì mỗi một lớp là mình hấp 7 phút. Lớp này là lớp thứ 3 nè. Mình cứ cho hết vô ha. Cái lớp thứ 3 thì mình cho nó đầy cái khuôn luôn, để mình hấp chín một lần. Và lớp cuối các bạn sẽ hấp 20 cho đến 30 phút tùy theo lửa. Chuẩn bị phần nhân thì mình có một cái củ sắn lớn, gọt vỏ sạch, sau đó mình rửa sạch. Có thể mình xắt hạt lựu nhỏ nhỏ. Ở đây là mình xắt rồi sẽ cho vào cối xay cho nó nhanh nè, không có cần phải xắt nhỏ. Xắt sơ sơ ra cái cho vào trong cối. Mình xay sơ qua là nó mịn liền nhưng mà dễ lắm. Rồi các bạn cũng xay tiếp tục ha, cho đến hết cái củ sắn. Cái mình đổ qua bên cái dĩa này một chút để mình đem đi xào. Mình cũng có tiếp một cái củ cà rốt nữa nha. Xào nhân có cà rốt vô thì nó ngọt, và nó có cái màu sắc cũng hấp dẫn nữa đó. Ở đây là nấm mèo đen, mình đã ngâm nước trước cho nó nở rồi. Củ hành tím và củ tỏi.
Thịt đó thì mình dùng ở đây 300g thịt nạc vai heo, mình xay ra cho nó nhỏ. Tôm khô 2 muỗng canh ngâm nước cho nở mềm. Thì cái phần tôm khô này các bạn phải ngâm trước á, mình xào lên nó mềm thì nó mới thơm ngon. Rồi cho dầu ăn vào chảo nha. Cái phần hành tím và tỏi hồi nãy mình cũng xay ra nè, các bạn cho vào phi thơm. Sau đó thì cho thịt vô nha, nhớ để lửa lớn cho phần thịt nó săn. Thịt mà mình xào lửa lớn á, thì nó săn mà nó không có bị ra nước nữa đó. Rồi các bạn sẽ cho tiếp tôm khô vô, xào đều lên ha. Có tôm khô vô á, thì phần nhân nó thơm lắm. Thịt bây giờ nó cũng săn rồi nè, sẽ cho tiếp củ sắn và cà rốt vô luôn. Các bạn cũng xóc đều với lửa lớn cho phần nhân nó không có bị ra nước. Rồi mình cho tiếp nấm mèo vô luôn ha. Phần nhân này mình xay á, cho nên là nó cũng nhuyễn, xào một chút xíu là nó chín à. Còn nếu các bạn sắc á, thì nó hơi to thì mình xào hơi lâu một chút nha, cho nhân nó chín. Mình xóc đều lên. Và mình sẽ nêm gia vị ha. Mình sẽ nêm vào đây khoảng 2 muỗng canh đường đi. Hạt nêm nè. Có lẫn chút xíu muối. Tiêu xay. Dầu hào. Cuối cùng là hành lá sắc nhỏ. Xóc đều lên cho tất cả các gia vị nó quyện đều hết vào trong nhân. Phần nhân của mình vậy là được rồi ha, thơm phức luôn á. Rồi tắt bếp để qua một bên. Quay trở lại khuôn bánh, mình hấp đến khi nào mà các bạn kiểm tra thấy không còn bột ướt nữa là nó chín. Sẽ lấy khuôn bánh ra rồi mình cho nhân lên luôn nha. Bánh đúc mặn miền Tây kết hợp với nhân củ sắn và thịt xào, ngon mà làm rất là dễ. Đây mình có làm thêm một cái khuôn nữa, khuôn này là khuôn 18. Mình làm 2 khuôn ha, một khuôn lớn 22 và một khuôn nhỏ 18. Đây là cái khuôn nhỏ nè. Bánh dẻo dai mềm, béo ngậy nước cốt dừa luôn. Bánh này á, các bạn làm nước cốt dừa nhiều quá cho nên nó đọt để vào trong khuôn á, nó không có bị dính gì hết trơn á. Nó tróc lóc à. Phần bột rất là mềm mịn. Có cái độ béo nước cốt dừa nên cầm lên á, cái bánh nó núng nính và nó bóng lắm. Sẽ cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ ha, nhìn hấp dẫn quá chừng. Bánh đúc mặn miền Tây nhất định nó là phải béo nước cốt dừa, càng béo thì càng ngon và phần bột nó phải mềm mịn, nó không có quá cứng. Mình đổ lớp nữa cho nên là bánh của mình nhìn rất là hấp dẫn và ăn nó cũng không có bị ngán. Cắt bánh xong thì mình cho hết phần nhân lên trên. Nhân này là mình làm cũng nhiều, thịt và tôm nhiều thì nó ngọt, kết hợp thêm củ sắn và cà rốt nữa. Đó, bánh mềm tan núng nính luôn. Ăn kèm thì mình có một ít giá trụng, rau thơm nè và nước mắm chua ngọt nữa nha. Thêm chút xíu dưa leo nữa cho nó giòn giòn. Phần nước mắm này thì mình sẽ pha tỷ lệ 1 nước mắm 1 đường, 2 nước sôi cùng với chanh và tỏi ớt băm. Nước mắm pha đừng có mặn quá thì ăn bánh mặn nó mới ngon nha. Tại vì ở trong bánh mặn mình đã có nêm gia vị sẵn rồi đó, nên các bạn ăn nước mắm chua chua ngọt ngọt mới hấp dẫn. Ngon lắm các bạn ơi. Cảm nhận đầu tiên chính là cái độ béo của nước cốt dừa hòa cùng với phần nhân nó ngọt, thơm đậm đà luôn. Bột thì mềm mềm dai dai, không hề quá dai ha. Ăn vậy nó mới ngon nè. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh đúc mặn của mình nha. Đừng quên đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.